Tây Tạng được mệnh danh là nóc nhà của thế giới. Nếu bạn từng nhìn vào bản đồ đường bay của các hãng hàng không, bạn sẽ nhận ra một điều kỳ lạ. Hầu như chẳng có chuyến bay thương mại nào dám lượn lờ trên bầu trời Tây Tạng. Tại sao lại như vậy? Chẳng lẽ vùng đất này có gì đáng sợ đến mức phi công phải lẩn tránh? Liệu Tây Tạng có từng chứng kiến những vụ tai nạn máy bay kinh hoàng hay không? Và nếu muốn đặt chân đến vùng đất huyền thoại này, làm thế nào để đi được? Tây Tạng, nơi chỉ cần nhắc đến thôi cũng đủ khiến người ta cảm thấy sự huyền bí. Với độ cao trung bình hơn 4.500m so với mực nước biển, Tây Tạng không chỉ là một điểm đến tâm linh của hàng triệu Phật tử, mà còn là một thử thách khổng lồ đối với thiên nhiên và con người. Nhưng chính vẻ đẹp ấy lại ẩn chứa những nguy cơ khiến những hãng hàng không phải dè chừng. Hãy bắt đầu với địa hình, thứ khiến Tây Tạng trở thành một trong những khu vực khó tiếp cận nhất ở trên trái đất. Nếu bạn từng xem hình ảnh vệ tinh hoặc bản đồ địa hình của Tây Tạng, bạn sẽ cảm nhận được sự choáng ngợp của vùng đất này. Đó là một cao nguyên rộng lớn, trải dài hàng ngàn km, được bao bọc bởi những dãy núi cao ngất trời, những thung lũng sâu hoắm và những con sông băng lạnh giá. Đó không phải là nơi bạn có thể dễ dàng bay qua mà không phải toát mồ hôi hột. Tây Tạng được bao quanh bởi dãy Himalaya, còn gọi Hán Việt là Hy Mã Lạp Sơn, dãy núi cao bậc nhất thế giới, nơi mà những người khổng lồ của thiên nhiên ngự trị. Nổi bật nhất trong số đó là đỉnh Everest, một biểu tượng của đỉnh cao. Nhưng Everest không phải là đỉnh duy nhất khiến các phi công e ngại. Bên cạnh đó còn rất nhiều những đỉnh núi khác. Những đỉnh núi này không chỉ cao mà còn tạo ra những luồng khí rối loạn cực kỳ nguy hiểm. Khi máy bay thương mại bay ở độ cao từ 9.000 đến 12.000m, chúng vẫn phải đối mặt với những cơn gió mạnh thổi qua các đỉnh núi, tạo ra một hiện tượng mà chúng ta gọi là nhiễu loạn không khí. Những luồng khí xoáy này có thể khiến máy bay rung lắc dữ dội, giống như bạn đang ngồi trên một chiếc xe lắc lư giữa cơn bão. Một sai lầm nhỏ, một khoảnh khắc mất kiểm soát và hậu quả có thể là thảm họa. Càng lên cao thì không khí càng loãng. Không khí loãng đến mức áp suất khí quyển thấp hơn nhiều so với các khu vực khác trên trái đất. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu suất động cơ máy bay và khả năng xử lý những tình huống khẩn cấp. Không khí loãng, lực nâng của cánh máy bay giảm đi, khiến việc duy trì độ cao ổn định trở nên khó khăn hơn. Nếu máy bay gặp trục trặc kỹ thuật, phi công thường phải hạ độ cao xuống dưới 3.000m để đảm bảo an toàn. Nhưng ở Tây Tạng, điều này gần như là bất khả thi. Dưới bầu trời là những dãy núi và cao nguyên hiểm trở, không có chỗ nào đủ bằng phẳng để hạ cánh khẩn cấp. Bạn có thể tưởng tượng cảm giác của phi công khi nhìn xuống và chỉ thấy những đỉnh núi nhọn hoắt và thung lũng sâu thẳm, một viễn cảnh chẳng ai muốn đối mặt. Thêm vào đó, Tây Tạng còn có những hẻm núi và thung lũng khiến địa hình trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Một trong những ví dụ điển hình là Nhã Lỗ Tạng Bố, một trong những hẻm núi sâu nhất trên thế giới, và Trung Quốc đang định xây thủy điện ở chỗ này. Những con sông lớn bắt nguồn từ Tây Tạng chảy qua những thung lũng hẹp và tạo ra mạng lưới địa hình như một mê cung khổng lồ. Nếu máy bay cần hạ cánh khẩn cấp, tìm một khu vực bằng phẳng ở đây là điều gần như không thể. Những hẻm núi này không chỉ là thách thức về mặt địa lý mà còn tạo ra những luồng gió bất thường khiến việc điều khiển máy bay trở nên khó khăn hơn. Vì những lý do này, phi công bay qua Tây Tạng cần có kỹ năng đặc biệt và sự tập trung tuyệt đối. Những chuyến bay qua khu vực này đòi hỏi sự chính xác đến từng giây, từng mét. Hệ thống dẫn đường và radar của máy bay phải hoạt động hoàn hảo và phi công luôn sẵn sàng đối phó với những thay đổi đột ngột. Nhưng ngay cả với công nghệ hiện đại, không ai muốn mạo hiểm bay qua một khu vực mà mọi thứ có thể trở nên tồi tệ chỉ trong tích tắc. Đó là lý do chính khiến các hãng hàng không thường chọn tránh Tây Tạng, tìm những con đường an toàn hơn để đảm bảo cho hành khách và phi hành đoàn. Vậy là yếu tố đầu tiên đã được xác định, đó là địa hình. Nếu địa hình đã là một ác mộng thì thời tiết ở Tây Tạng còn là một kẻ thù vô hình, sẵn sàng thử thách bất kỳ một phi công nào dám bay qua đây. Tây Tạng không chỉ nổi tiếng với cảnh quan hùng vĩ mà còn có thời tiết khắc nghiệt, thay đổi liên tục và khó lường. Bay qua Tây Tạng giống như chơi một ván bài với thiên nhiên, nơi mà bạn không bao giờ biết lá bài tiếp theo sẽ là gì. Một trong những mối nguy hiểm nhất là gió mạnh. Do vị trí địa lý đặc biệt, Tây Tạng chịu ảnh hưởng của những luồng gió cực mạnh, với tốc độ có thể vượt quá 200 km/h. Những luồng gió này không chỉ mạnh mà còn khó dự đoán, tạo ra những vùng nhiễu loạn núi khi chúng chạm vào những đỉnh của Himalaya. Ngồi trên máy bay, mọi thứ yên bình và đột nhiên máy bay rung lắc như thể bị một bàn tay vô hình đẩy lên đẩy xuống. Đó chính là cảm giác khi bay qua những vùng nhiễu loạn không khí. Một ví dụ điển hình là vụ tai nạn của chuyến bay 911 của British Overseas Airways vào năm 1966 gần núi Phú Sĩ của Nhật Bản. Phi công đã đổi lộ trình để hành khách ngắm cảnh, nhưng không may gặp phải luồng gió mạnh với tốc độ hơn 110 km/h. Kết quả là máy bay bị xé toạc và rơi, khiến toàn bộ hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng. Đó là một ví dụ ở khu vực khác, nhưng ở Tây Tạng, những luồng gió tương tự xuất hiện thường xuyên, đặc biệt vào mùa đông và mùa xuân, khiến khu vực này trở thành một vùng nguy hiểm trên bầu trời. Ngoài gió mạnh, Tây Tạng còn phải đối mặt với những hiện tượng thời tiết cực đoan như là bão tuyết, sương mù và mưa lớn.
Vào mùa đông, nhiệt độ có thể xuống dưới âm 30 độ C, lạnh đến mức có thể khiến bạn cảm nhận được sự buốt giá chỉ qua tưởng tượng. Ở độ cao lớn, nhiệt độ còn thấp hơn, gây ra hiện tượng đóng băng trên cánh máy bay, làm giảm hiệu suất khí động học và tăng nguy cơ tai nạn. Sương mù dày đặc tiếp tục là một vấn đề khác, đặc biệt ở các khu vực thung lũng và cao nguyên. Khi sương mù bao phủ, tầm nhìn của phi công có thể giảm xuống gần như bằng không, khiến việc xác định vị trí hoặc định hướng trở nên cực kỳ khó khăn. Những cơn bão bất ngờ đôi khi kèm theo sấm sét càng làm tăng rủi ro. Vậy, Tây Tạng đã từng xảy ra những vụ tai nạn máy bay nào hay không? Câu trả lời là rất hiếm, nhưng không phải là không có. Tuy nhiên, thông tin về các vụ tai nạn ở Tây Tạng không được công khai rộng rãi. Một phần vì khu vực này nằm dưới sự kiểm soát chặt chẽ của Trung Quốc, một phần vì các hãng hàng không thường tránh bay qua đây, giảm thiểu nguy cơ xảy ra sự cố. Theo các nguồn tin công khai, không có vụ máy bay thương mại lớn nào được ghi nhận trực tiếp trên không phận Tây Tạng. Điều này có thể hiểu được vì như đã giải thích, các hãng hàng không thường chọn những tuyến bay khác để tránh địa hình và thời tiết nguy hiểm. Tuy nhiên, các khu vực lân cận như dãy Himalaya và các vùng cao nguyên khác từng chứng kiến một số vụ tai nạn liên quan đến địa hình và thời tiết. Ngoài ra, có một số báo cáo không chính thức cho rằng đã xảy ra các vụ tai nạn liên quan đến máy bay quân sự hoặc trực thăng trong khu vực Tây Tạng, đặc biệt trong các cuộc diễn tập quân sự của Trung Quốc. Tuy nhiên, về tính nhạy cảm của chính trị và quân sự, những thông tin này thường không được công bố rộng rãi. Tây Tạng là nơi có nhiều căn cứ quân sự quan trọng và không phận được kiểm soát nghiêm ngặt bởi quân đội Trung Quốc. Nếu có tai nạn xảy ra, khả năng cao là chúng được giữ kín để tránh gây chú ý. Dù vậy, không có bằng chứng cụ thể nào về những vụ tai nạn lớn liên quan đến máy bay dân sự ở Tây Tạng. Điều này phần nào cho thấy sự thận trọng của các hãng hàng không đã giúp giảm thiểu rủi ro. Ngoài địa hình và thời tiết, còn có những yếu tố khác khiến các chuyến bay thương mại hiếm khi đi qua Tây Tạng. Một trong đó là hạn chế về chính trị và quân sự. Tây Tạng là một khu vực nhạy cảm của Trung Quốc. Hạ tầng hàng không ở Tây Tạng là một vấn đề lớn. Khu vực này có rất ít sân bay và những sân bay hiện có thường không được trang bị đầy đủ để xử lý những tình huống khẩn cấp. Cuối cùng, yếu tố kinh tế cũng đóng một vai trò quan trọng. Các hãng hàng không luôn tìm cách tối ưu hóa đường bay để tiết kiệm nhiên liệu và thời gian. Bay qua Tây Tạng không chỉ nguy hiểm mà còn không hiệu quả về mặt kinh tế. Máy bay phải bay ở độ cao lớn để tránh những đỉnh núi, dễ đến tiêu tốn nhiều nhiên liệu hơn. Trong khi đó, những tuyến bay qua Ấn Độ, Nepal hoặc Trung Quốc thường an toàn hơn và tiết kiệm hơn. Vì vậy, trừ khi có lý do đặc biệt, các hãng hàng không sẽ không chọn bay qua Tây Tạng. Vậy muốn đến Tây Tạng thì phải đi bằng cách nào? Một cách phổ biến vẫn là đi bằng máy bay, nhưng đó là sân bay Lhasa Gongcha, cửa ngõ chính để vào Tây Tạng. Tuy vậy, sân bay này ở độ cao 3.600m, tức là thấp hơn nhiều so với độ cao của những đỉnh núi và nằm ở một khu vực khác. Nhưng 3.600m cũng đầy đủ khiến đây là một trong những sân bay cao nhất trên thế giới. Các chuyến bay đến nơi này thường xuất phát từ những thành phố lớn của Trung Quốc như Bắc Kinh, Thượng Hải, Thành Đô, Tây An. Còn nếu bạn muốn một trải nghiệm chậm rãi và ngắm cảnh, đi tàu hỏa là một lựa chọn tuyệt vời. Toa tàu được trang bị hệ thống cung cấp oxy giúp hành khách thích nghi với độ cao và bạn sẽ được trải nghiệm cảm giác như đi qua một thế giới khác. Đối với những ai yêu thích phiêu lưu, đi đường bộ là một lựa chọn đầy thách thức nhưng cũng rất đáng nhớ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.